Trong video trước chúng ta đã nói về việc Tata ra khỏi nhà đi làm ngày đầu tiên thì gia đình đã xảy ra biến cố. Người mẹ trên đường lên núi kiểm tra đã không may bị thương. May mắn là không quá nghiêm trọng. Tuy nhiên cô con gái út vốn ngoan ngoãn, lại vì nghịch ngợm nên bị Ian dạy dỗ. Trong lúc đó cô con gái lớn vì bảo vệ em gái cũng bị đánh theo. Vì chuyện này con gái lớn đã lén kể lại với Tata. Vì gia đình xảy ra chuyện nên Tata phải trở về. Tuy nhiên sự trở về của anh không làm bầu không khí gia đình dịu đi, mà ngược lại còn căng thẳng hơn. Trong thời gian này Tata còn cãi nhau với mẹ, làm mọi người vô cùng ngạc nhiên. Lúc này ánh nắng ban mai rải khắp mọi góc của ngọn núi, nhưng tiếc thay không thể chiếu rọi vào lòng gia đình Tata. Trải qua những chuyện xảy ra ngày hôm qua, tâm trạng của cả gia đình cũng vô cùng buồn bã. Trong lúc Ian đang bận rộn thì mấy đứa trẻ lại chơi đùa cùng nhau. Do mẹ đi lại bất tiện nên hôm nay cũng không có ai chăm sóc cậu con trai út. Sau khi ngủ dậy cậu bé tự mình bò vào phòng, định tìm anh chị cùng chơi. Nhìn dáng vẻ của con mà lòng anh cảm thấy xót xa. Có lẽ đây chính là cuộc sống du mục chân thật nhất của người Iran. Xem đến đây một số cư dân mạng chắc chắn sẽ thắc mắc, chẳng lẽ những đứa trẻ này không đi học sao? Thực ra không phải chúng không muốn đi học, mà là điều kiện không cho phép. Cộng thêm việc sống lâu năm trong núi, ngôi trường gần nhất cũng cách xa hàng chục cây số, hoàn toàn không thể thực hiện được. Lúc này ở một bên khác Ian vẫn đang chuẩn bị bữa sáng cho gia đình. Dù trong lòng cô có vạn lần không muốn cũng không thể làm khác được. Cô chỉ có thể tiếp tục lo toan cho gia đình này. Dù nói thế nào đi nữa thì những gì cô đã làm trước đây đúng là có phần quá đáng. Ngay lúc này bên ngoài vọng lại tiếng xe hơi. Mấy đứa trẻ không kịp chờ đợi chạy ra xem. Đặc biệt là cô con gái lớn chạy lên trước tiên. Tuy mới xa cha có một ngày, nhưng những chuyện xảy ra mấy ngày qua khiến chúng chất chứa đầy tủi thân. Gặp cha xong cô con gái lớn lập tức mách tội, nói rằng Ian hôm qua đã đánh mình và em gái. Dù mới ra ngoài có một ngày Tata chưa hề kiếm được tiền, nhưng anh vẫn mua một ít đồ ăn vặt cho các con. Lúc này đây những đứa trẻ mới nở nụ cười vui vẻ. Chúng giành giật nhau những món ngon trong túi. Có vẻ tâm trạng đã tốt hơn nhiều. Ngay lúc này mẹ đã kể tội của Ian với Tata và kể lại việc đánh con ngày hôm qua. Bà thậm chí còn chất vấn Tata, tại sao lại đưa một người phụ nữ như vậy về nhà. Việc bị đánh vì nghịch ngợm là chuyện bình thường. Anh không cảm thấy Ian có gì sai cả. Thế nhưng ngay lúc này có lẽ vì được cha chống lưng, cô con gái lớn bất ngờ xông lên đánh Ian mà không hề có dấu hiệu báo trước. Lúc này Tata cũng vô cùng tức giận và đuổi hai đứa trẻ về phòng. Có lẽ vì không nhận được sự quan tâm của cha, chúng đã ngồi xổm trên đất khóc lóc. Ở một bên khác Ian đang làm bữa trưa cho gia đình. Có lẽ vì thương Tata nên hôm nay cô đặc biệt làm món thịt dê nướng cho anh. Mặc dù Tata vừa rồi không trách mắng cô, nhưng tâm trạng của Ian cũng không tốt lắm. Khuôn mặt cô đầy vẻ thất vọng và bất lực. Lúc này cô con gái lớn và em trai đã quên đi sự khó chịu. Hai đứa ngồi cùng nhau thưởng thức đồ ăn vặt. Có lẽ đối với trẻ con thì niềm vui của chúng luôn đơn giản như vậy. Lúc này mẹ đột nhiên đứng dậy, đi về phía căn phòng. Vì bị thương ngày hôm qua nên hôm nay đi lại vẫn còn bất tiện. Trong suốt quá trình đó hai đứa trẻ cũng không hề bước đến đỡ. Ian đã đánh con nhiều lần khiến mẹ cảm thấy bất mãn.
Bà muốn Tata đuổi cô đi. Bà không thích người phụ nữ này. Đối mặt với lời lẽ của mẹ, Tata tỏ ra vô cùng khó chịu. Anh thẳng thừng nói rằng Ian làm không sai, và nói rằng khi anh không có nhà, con cái nghịch ngợm thì nên dạy dỗ chúng. Có lẽ vì ý kiến của mình không được công nhận, mẹ cảm thấy có chút thất vọng. Bà tự mình bước ra khỏi phòng. Thực ra ý nghĩ của mẹ cũng có thể hiểu được, vì người già nào cũng rất thương cháu gái của mình. Tình trạng này không hiếm gặp trong cuộc sống. Lúc này Ian vẫn đang bận rộn làm món thịt dê nướng. Đối với những chuyện vừa xảy ra trong phòng, cô không hề hay biết. Nếu nghe được cuộc đối thoại giữa Tata và mẹ, không biết Ian sẽ cảm thấy thế nào. Ở một bên khác, Reggie vẫn đang ngủ say. Có lẽ vì lo bé bị lạnh nên Tata đã bế bé vào phòng. Có lẽ vì hơi đói, cô con gái út quây quần bên bếp nướng. Mỗi khi Ian làm đồ ăn ngon, cô bé luôn chạy đến xem đầu tiên. Chuyện xảy ra ngày hôm qua có lẽ đã sớm quên rồi. Không lâu sau, món thịt dê nướng đã hoàn thành. Các con không kiên nhẫn ngồi xung quanh. So với 2 ngày trước, bữa trưa hôm nay cũng khá ổn. Dù có hơi đơn điệu, nhưng các con vẫn ăn rất ngon miệng. Cứ tưởng Tata trở về thì mối quan hệ gia đình sẽ trở nên hòa hoãn hơn một chút. Nhưng không ngờ tối hôm đó lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Lúc này Tata đang gọi điện thoại trong phòng, không ở bên các con. Đứa con út đã ngủ rồi, chỉ có con gái lớn vẫn còn chơi đồ chơi. Một lúc sau, Ian gọi cô bé đến bên cạnh mình. Trong lúc hai người nói chuyện, cô con gái lớn dường như rất sợ Ian. Cô bé luôn lấy tay che mặt. Thế nhưng đúng lúc này, cô con gái lớn bất ngờ đánh Ian. Hai bên lại xảy ra tranh cãi. Cuối cùng cô bé khóc lóc chạy đi mách với Tata. Hóa ra Ian đã bảo con gái lớn không được kể chuyện bị đánh với Tata. Không thể không nói hành động này của cô ấy thật đáng ghét. Sau khi con gái kể lại chuyện mình bị đánh cho cha nghe, Tata đã không tin con gái. Ngược lại, anh nghĩ rằng con bé vừa rồi chắc chắn là nghịch ngợm. Có lẽ vì không nhận được sự an ủi của cha, cô con gái lớn buồn bã rời khỏi phòng. Lúc này người mẹ ở bên cạnh không thể chịu nổi nữa, bắt đầu chỉ trích Tata. Không ngờ Tata lại có hành động điên rồ. Cảnh tượng này hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của mọi người. Lúc này mẹ cũng vô cùng đau lòng, một mình rời khỏi phòng. Trong suốt quá trình đó mẹ cũng không ngừng than phiền, thực chất là nói cho Ian nghe. Nhưng Ian bên cạnh không hề nói gì, ngược lại còn mặc cho mẹ cằn nhằn, giả vờ như không nghe thấy. Một lúc sau, hai đứa trẻ ngồi cạnh nhau thì thầm to nhỏ. Chúng chuẩn bị gọi điện cho dì, kể cho dì nghe những chuyện đã xảy ra ở nhà trong thời gian này. Lúc này hai đứa trẻ lén lút đi vào phòng, lợi dụng lúc Tata không chú ý lấy đi chiếc điện thoại di động trong nhà. Để tránh bị người nhà phát hiện, hai đứa trẻ đã chọn một nơi hẻo lánh. Chúng đặt mọi hy vọng vào dì, từ đó không khó để nhận ra chúng thực sự không thích Ian. Tưởng rằng hôm nay cha về sẽ giúp chúng, nhưng kết quả lại hoàn toàn ngược lại. Không lâu sau, cô con gái lớn đã gọi điện cho dì, kể lể những chuyện xảy ra trong mấy ngày nay. Sau khi dì biết chuyện ở nhà, đã hứa với các con rằng ngày mai sẽ đến thăm chúng. Lúc này tâm trạng của cô con gái lớn cũng đã tốt hơn nhiều. Tuy nhiên chúng không biết rằng sự xuất hiện của dì
sẽ khiến gia đình này rơi vào vòng tranh chấp không hồi kết, dẫn đến việc Ian rời bỏ gia đình này. Vậy kết cục cuối cùng sẽ như thế nào? Hãy cùng chờ xem nhé!